Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, Mục Vân đã hạ được Tần Chiết Thiên ở trong huyễn sát trận rồi hắn nhanh chóng đi ra khỏi ma trận. Lúc này, mọi người ở ngoài ai nấy đều ngạc nhiên, không thể tin hắn lại là người xuất hiện đầu tiên. Nhưng mà Mục Vân như chưa biết gì liền hỏi, cái huyễn sát trận này đúng là lợi hại mà, xùy chút nữa thì không ra được, có phải ta là người cuối cùng không? Bảo Linh Nhi trực tiếp lên tiếng, dĩ nhiên không phải, ngươi đứng thứ nhất, hai người bọn họ còn chưa xuất hiện. Nghe vậy, Mục Vân tỏ vẻ vô cùng kinh ngạc, cái gì, còn chưa xuất hiện sao? Lúc này Kim Bất Dịch cùng Ảnh Triển cũng lo lắng không nguôi, liên tục nhìn ngó vào bên trong ma trận. Thấy thế Bảo Linh Nhi cũng hỏi, hai người bọn họ đâu? Mục Vân trả lời rất nhanh, bỏ mạng ở đó rồi. Bảo Linh Nhi ngạc nhiên nói tiếp, là ngươi lấy mạng bọn họ à? Nhưng Mục Vân đã nhanh chóng phản bác lại, đừng vu khống ta đã đột phá, sao có thể hạ thủ? Không lâu sau đó, Kim Bất Dịch cùng Ảnh Triển ôm hai thi thể từ trong huyễn sát trận ra ngoài, chính là Tần Chiết Thiên và Lâu Địch, kèm theo đó là lời nói, Mục Vân, chính là ngươi làm, chính ngươi. Nhưng Mục Vân vẫn né tránh sự thật, Kim Bất Dịch, cơm có thể ăn bậy, lời nói không thể loạn, sao có thể nói là ta làm như vậy, ngươi khiến ta rất xấu hổ đấy. Ảnh Triển nghe thế càng quát lớn, Tần Chiết Thiên thân là kim bài sát thủ trong ám ảnh các ta, cái huyễn sát trận này hắn cũng xông qua nhiều lần, không chút tổn hại. Nhưng từ lúc ngươi tiến vào bên trong, hắn liền mất mạng, không phải ngươi thì là ai? Nghe đến lời này, Mục Vân ồ một tiếng, chế giễu nói, thì ra hắn đã trải qua cái ma trận này mấy lần đều thành công. Thế lúc đầu ai nói Tần Chiết Thiên chưa đột phá trận pháp này bao giờ? Ảnh Triển biết mình nói sai, ậm ực không nói lên lời, ý của ta là Tần Chiết Thiên. Thấy vậy, luân hồi mệnh quạt lên một tiếng, đủ rồi, ta tuyên bố Thiên Bảo Các toàn thắng. Từ nay về sau, chiếm lấy Tháp Kim Lâu cùng ám ảnh các ra khỏi 72 hòn đảo. Lời nói vừa dứt, hắn lập tức rời đi, hắn quả thật là cũng rất tức giận. Úc này, Mục Vân cười nói, hai người các ngươi, trò chơi kết thúc, mau giao việc, rời khỏi 72 hòn đảo đi. Nhân tiện, nếu người ta rời đi, những cửa hàng kia không bán được, các ngươi có thể đến Thiên Bảo Các của chúng ta có thể thu mua. Bảo Linh Nhi cũng lịch sự nói, mọi người từ 72 hòn đảo có mặt hôm nay đều có thể làm nhân chứng. Tôi nghĩ việc chiếm lấy Tháp Kim Lâu và ám ảnh các sẽ không phải là một sự thoái thác vô liêm sỉ như vậy, phải không? Nghe lời như vậy, Kim Bất Dịch cùng Ảnh Triển trực tiếp rời đi, nhưng trước khi đi Ảnh Triển vẫn cố nói, Mục Vân, ngươi cứ đợi đấy, Tần Chiết Thiên là con trai yêu quý của ám ảnh các ta, ngươi sẽ không xong đâu. Mục Vân cũng đáp trả lại, ngươi không phải người đầu tiên nói lời này với ta, cũng không phải người cuối cùng, thế nhưng những người nói ra những lời này đều đã không còn. Còn nữa, nếu ta là ngươi, ta sẽ không đứng ở đám đông này để uy hiếp và đe dọa. Thật không biết làm thế nào ngươi có được vị trí phụ trách ám ảnh các, chẳng nhẽ là thông qua nữ nhân. Đến đây là hết tập 321 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.